Có một số bạn dùng trick viết lại, share lại, đây là hình tôi chỉnh bằng Binsu nè, xong rồi đây là app của Việt Nam nè, Việt Nam mãi đỉnh nè, Việt Nam bay không cần cánh. Đó, lúc đó mình thấy là Binsu bắt đầu Binsu bắt đầu tiếp cận được người dùng rồi đó. Mình làm phải chỉnh chu, thì chỉnh chu thì nó mới được cái việc support từ cộng đồng mới thấy cái tâm huyết mình bỏ ra, mà đó là dẫn đến chìa khóa của việc marketing cộng đồng á. Nhưng mà một indie hacker như mình á, mình không có kiến thức vậy đó, nên là cái việc mà mình đi shipping sản phẩm á, nó là một cái dấu chấm hỏi lớn cho hành trình của mình luôn. Cái điều mà học được ở lúc làm Binsu á là muốn marketing không đồng, đúng không? Thì trước mắt mình là Hà Gia Bảo, mình 26 tuổi, mình là mobile developer và là founder của Binsu, một ứng dụng sửa hình ảnh đơn giản trên iOS. Hồi xưa là khoảng 2016 thì mình trải qua kỳ tốt nghiệp trung học phổ thông, thì lúc đó điểm số mình nó không như mà mình mong đợi lắm, nó rơi vào điểm sàn của các trường công lập và các trường tư nhân á. Xong rồi lúc đó là mẹ mình ở Bình Dương nên là mình đã lên Bình Dương ở chung với mẹ. Có thể nói công việc đầu tiên mà kiếm ra tiền của mình là đi làm công nhân. Mình lúc đó là bốc vác cho một công nhân công ty Thanh Long. Lúc đó là khoản tiền đầu tiên mà mình kiếm được trong đời luôn á. Xong rồi mình nghĩ mình làm công nhân cũng được. Xong rồi mình nói với mẹ trong làm công nhân hết năm đi, rồi năm sau con đi học rồi con đi thi lại. Thôi mình không chịu, cứ sáng mẹ đi làm á thì mẹ thủ thỉ vào tay mình, đi học đại học đi con. Xong rồi mình nghe nhiều quá, xong rồi mình cũng bắt đầu mình đi học đại học. Lúc đó mình chơi game nhiều mà mình có kiến thức về công nghệ thông tin nên là mình chọn vào công nghệ thông tin. Xong rồi tới năm 3 thì mấy thằng bạn của mình nó rủ mình làm một cái project cho trường, xong rồi nó kêu mình là làm thiết kế cho nó. Mình làm thiết kế xong mình đưa bản final cho nó kêu mình code luôn. Mình bắt đầu mình code luôn. Rồi lúc đó mình bắt đầu có những kiến thức đầu tiên về công nghệ thông tin á. Cuối đó làm được khoảng 6 tháng thì mình bắt đầu xin thực tập ở công ty đầu tiên, công ty thương mại điện tử, và mình làm nhân viên chính thức sau đó 3 tháng, trong lúc mình còn đang đi học năm tư. Thực ra ban đầu code nó đã là một công việc sáng tạo với mình nè, chủ yếu là mình code về giao diện. Thì lúc đó mình trong đầu mình không có hình dung về một UI designer hay là UX designer hay là web designer đâu, mình chỉ tham khảo những cái thứ của người ta, mình copy của những thứ của người ta về, mình mang về đó về cho mình lấy những thứ của người khác mình làm, đó là những thứ của mình. Xong rồi mình chế biến, mình xào nấu, mình sáng tạo ra những cái UI khác, thì cái đó là một cái mấu chốt niềm vui của mình trong công việc luôn. Xong rồi khoảng 2020 thì mình bắt đầu làm cho một cái startup về thú cưng. Thì lúc đó là những cái ý tưởng, những idea để hình thành một cái app cho mình nó ra đời. Lúc đó thì mình có một cái thư viện photo editor dành cho các anh em mobile, các công ty có thể sử dụng một cách đơn giản nhất, tại vì đó là một cái mã nguồn mở. Thì lúc đó thì mình đã có ý định mình làm một cái ứng dụng dành riêng cho mình, tại mình là một mobile developer mà. Thì sau đó khoảng 2 năm sau đó, trong những lúc mà mình làm cái ứng dụng riêng cho mình á, thì mình cũng break down, mình không có thời gian mình làm, cuốn xoáy vào những cái công việc ở trên công ty, công việc người ta gọi là công việc 9 năm á. Vào khoảng 2023 thì công ty mình phá sản, nên là lúc đó mình có một khoảng thời gian thất nghiệp. Thì lúc đó mình cũng khá là tự tin vào cái khả năng của mình nghĩ là trong vòng 1 tuần hoặc là 2 tuần thì mình có thể kiếm được công việc. Nhưng mà hiện thực nghiệt ngã mà, cứ 2-3 ngày thì mình lại đi phỏng vấn một lần, và mỗi sáng thức dậy là mình phải check mail một lần coi có một cái đơn vị nào đó có offer cho mình không. Nhưng mà thực ra không, sáng thức dậy mở điện thoại ra màn hình trống thôi. Rồi lúc đó lại lên mạng xã hội lại lướt thấy những cái tin tiêu cực về cái đợt suy thoái 2023, các công ty bắt đầu lay off nhân sự. Rồi mình coi những thông tin tiêu cực đó, mình cảm thấy là mình bắt đầu nghi ngờ bản thân của mình. Tại sao mình nộp vô một cái công ty nào đó họ không nhận mình, họ chưa có đủ cái thứ gì đó trong người sao? Mình quyết định là mình quay lại mình coi những cái dự án của mình. Lúc đó thì mình có những sản phẩm liên quan tới dựng model 3D, về sản phẩm về chụp hình cái thứ. Nhưng mà mình nghĩ là cái sản phẩm mà khả thi nhất của mình bây giờ là một ứng dụng mà nó không có tốn quá nhiều chi phí cho mình. Tại lúc đó mình không có chi phí để vận hành một cái con server cực kỳ nặng. Nhưng mình mơ lớn thì mình phải nghĩ tới cái gì nó lớn lao, đúng không? Nhưng mà mình nghĩ là mình làm một ứng dụng sửa hình ảnh, mình dùng sức mạnh của cái điện thoại của người dùng để mình chỉnh sửa thôi. Thì cái đó nó là một cái thứ mà mình lưu tâm nè, mình sẽ không tốn tiền server. Cái thứ hai thì hình ảnh đó là một cái thứ mạnh nhất trên social sau video, thì cái đó có thể lan tỏa nhiều nè, nó đến với nhiều người. Cái thứ ba là cái việc chỉnh sửa hình ảnh nó đã được verify bởi những cái app đi trước mình rồi. Đi trước mình đã 10 mấy 20 năm rồi, như Photoshop, như VSCO. Thì mình nghĩ là mà mình đứng trên vai người khổng lồ mà, mình có thể là mình không khổng lồ như họ, nhưng mà mình có thể nương tựa vào họ để mình phát triển hơn. Xong rồi mình quay lại mình coi mình đã từng có ý định làm một cái ứng dụng chỉnh sửa hình ảnh, thì mình nghĩ Binsu là một cái ứng dụng dành cho mình.
Trước đó thì mình có đọc trong một cuốn sách, một cuốn sách vui thôi, một cuốn sách là một cuốn sách meme, đời đáng ghét sau tôi bỗng đáng yêu. Mình nhớ cái tên đó là vậy. Thì nó có một câu là nó có thể đúng trong trường hợp của mình. Hãy phàn nàn cách người khác làm phần mềm bằng cách mình làm phần mềm. Cách đó không biết nó có bóng nói gió hay không, nhưng mà mình nghĩ theo cái trend của nó. Mình hay chê cái app này như thế này nó không tốt ở mặt kia, nó không tốt mặt nọ, thì mình không thử bắt đầu làm một cái ứng dụng tốt hơn xem được không. Nhưng mà trong lúc mình làm một ứng dụng tốt hơn thì mình suy nghĩ mình lại đi vẽ lại cái bánh xe bò mà người ta đã vẽ rồi, nhưng mà mình vẫn tin vào những cái quyết định của mình nha. Mình tin là nó có thể làm được, nó có khả năng tiếp cận được user. Thì trong lúc mình làm á, mình cũng đi research một số cái app, xong rồi mình nhìn cái app này có gì đâu mà rating cao dữ vậy, cái app này hình như thiếu cái này nè. Mình dùng VSCO mình thấy là hình như thiếu ghép cái khung vô, mình có thể thêm cái khung vô được không. Mình dùng ứng dụng khác thì mình thấy hình như thiếu màu phim nè, mình đi kiếm màu phim mình đắp vô làm sao. Thì tất cả Binsu là tất cả trung hòa của tất cả mọi cái ứng dụng mà mình đã sử dụng á, xong mình cứ đi lấy của cái thiếu của người khác mình đắp vô cái có của mình. Nhưng mà cái thiếu của mình thì người khác lại là có, nhưng mà mình thấy không sao. Mình thấy là đây là một cái việc mà nó bình thường thôi. Điểm mà mình tập trung về Binsu á, tức là về mặt giao diện, thì về giao diện thì mình test cho Binsu khác hoàn toàn với các ứng dụng chỉnh sửa hình ảnh khác. Mình sẽ tạo ra một cái cảm giác là họ đang vào một cái bảo tàng nghệ thuật, trong đó là các tác phẩm của họ. Thì họ cảm thấy cái giao diện người dùng nó sẽ thân thiện với mình hơn. Và mình còn tạo ra những cái template để cho người dùng có thể thao tác, chỉ cần 1-2 cú click chuột, 1-2 cú click chạm có thể chỉnh sửa hình ảnh một cách đơn giản nhất. Đó là cái cách mà mình tạo ra Binsu và đơn giản nhất hóa cho người dùng hơn. Các bộ lọc đó thì mình về các màu phim đó thì mình giả lập những cái màu khác, mình dùng Lightroom để mình kéo màu để cho tương thích với các màu đó nhất. Mình chỉ giả lập thôi chứ mình không biết chính xác là nó có gần giống màu hay không. Còn các màu, các tên thành phố mà bạn thấy á, có tên Việt Nam trong đó, cái tên như là Đà Lạt, Sài Gòn, rồi Măng Đen các thứ, thì những cái màu đó mình kéo ngẫu nhiên trong một cái bức hình mà sample của mình á, nó đẹp hơn, nó đúng tông của cái khu vực đó thì mình đặt tên theo khu vực đó thôi. Chủ yếu là những cái bộ màu Việt Nam đó mình thấy các bạn hay share là mình dùng màu Sài Gòn nè, mình dùng màu Đà Lạt nè, thì hai bộ màu đó là hai bộ màu mặc định của Binsu. Thì mình thấy cái cách gọi đó là rất là hay, nó phần nào đó nó đem những cái địa điểm của Việt Nam ra thế giới. Thì mình cho hẳn một cái màu tên là Việt Nam Midsize, như là cái màu miền Trung Việt Nam, thì màu đó cũng được các bạn ủng hộ. Mỗi lần mình ra quà mới thì mình lại phải đi double check lại mấy quà cũ có nói trùng không. Nếu trùng thì cái project mình nó hơi bị noise, hay bị ồn ào á, hơi bị trùng lặp màu, nên mình không thích điều đó xảy ra. Tại mình thích nó đơn giản nhất, người dùng có thể 1-2 cú click xong rồi là xong một tấm hình, xong rồi dùng cái công thức đó cho những cái bước hình sau cũng được. Lúc mà mình làm ra một cái bản MVP đầu tiên á, thì tính năng công thức đó là một cái tính năng mà không có trong ứng dụng mình. Xong rồi mình lại đi nghĩ, mình mơ màng trong đầu mình một ngày nào đó cái hình ảnh này được share lên mạng xã hội nè, một cái đợt bùng nổ, cái đó là ước mơ của mình trong não thôi. Xong rồi mình nghĩ sao mình không làm cái công thức ta, áp phát ăn luôn, một cái ứng dụng cắt là mì ăn liền. Xong rồi mình phát triển tính năng đó một cách vô tình thôi, vô tình mình nghĩ tới về cái tương lai mà khi mà người dùng người ta share lên thì nó tạo được cái connect những người dùng này người dùng khác để xài công thức á. Nên là mình làm ra cái đó chắc cũng tốn khá nhiều thời gian để mình có thể tổng hợp các công thức rồi mình áp vô một tấm ảnh. Về cái phần đó mình đang cải thiện dần cho nó thêm tính hữu ích, có thể có một cái cộng đồng chia sẻ công thức ở trong ứng dụng của mình luôn. Đối với một người mà indie hacker á, thì họ có thể indie hacker giống mình nè. Về cái phần bán sản phẩm á, đó là một cái điều khó khăn. Chính xác là khi mà mình làm sản phẩm Binsu á, thì mình mới bắt đầu mình coi, mình thấy cái đó là một điều khó khăn đối với mình rồi đó. Mình không có kiến thức vậy đó. Thường indie hacker thì họ chỉ có kiến thức về coding, về building sản phẩm thôi. Còn cái việc bán sản phẩm là cái việc của đội marketing. Nhưng mà một indie hacker như mình á, thì mình lại làm hết tất cả mọi thứ đó. Nên là cái việc mà mình đi shipping sản phẩm á, nó cực kỳ khó khăn. Nó là một cái dấu chấm hỏi lớn cho hành trình của mình luôn. Mình không biết mình bán sản phẩm như thế nào. Mình thấy mấy app này sao mà không có tính năng gì mà bán dữ quá, bán giá lại cao nữa. Ủa bây giờ mình bán như thế nào? Mình bán kênh nào ta? Mình làm cách nào để mình tiếp cận khách hàng đây? Mình đăng lên vậy rồi có ai vô coi không? Cái điều mà học được ở lúc làm Binsu á là muốn marketing không đồng, đúng không? Thì trước mắt là mình phải có một cái sản phẩm cực kỳ là hữu dụng và một sản phẩm cực kỳ chỉnh chu. Vì cái sự chỉnh chu đó nó mới kích thích được người dùng. Họ có thể chia sẻ app mình, app này xinh quá, app này ok quá nè, thì lúc đó là marketing không đồng với mình. Lúc đó mình đạt được marketing không đồng, lúc đó mình tìm ra phải làm một sản phẩm thật là chỉnh chu
phải làm một sản phẩm hữu ích, cái độ lan tỏa nó mới cao. Cái hôm đó là một buổi trưa nha, một buổi trưa lúc mình mà đang làm công việc, mình đang nghỉ trưa đi, thì lúc đó một cái bài đăng của mình trên một group công nghệ là G2 Team được duyệt, thì lúc đó mình vô Analytics mình coi 30 phút qua có bao nhiêu người xài, mình quả hồn luôn, 400 người xài trong vòng 30 phút. Trước đó thì lâu lâu mình vô mình check, không có người nào coi hết, không có người nào giúp mình hết, là mình phải tự động viên mình bằng cách mình nhắn vào Binsu một cái cho cục Analytics nó bay lên số 1. Xong bây giờ 400 người cùng xài cùng lúc đó khiến mình hoảng. Xong rồi những comment nó tới tấp mình phải rep. Nên lúc đó mình thấy là Binsu bắt đầu tiếp cận được người dùng rồi đó. Xong rồi những cái anh lớn như là Vinver hoặc là anh Duy Lưng share bài của mình, share những cái hành trình của mình. Rồi xong rồi bên Vinver có viết một cái blog dành cho Binsu luôn. Thì lúc đó mình biết là mình làm một sản phẩm chỉnh chu thì nhiều người khác họ sẽ ủng hộ mình. Rồi xong cái dư âm còn đến 2-3 ngày sau lận, còn tới 2-3 tuần sau lận, thì cũng có một số bạn dùng Swift viết lại, share lại, đây là hình tôi chỉnh bằng Binsu nè, xong rồi đây là app của Việt Nam nè, Việt Nam mãi đỉnh nè, Việt Nam bay không cần cánh. Lúc đó mình nghĩ ok, Binsu tiếp cận được người dùng rồi. Mình phải lắng nghe người dùng của mình, người dùng miễn phí hay người dùng trả phí thì họ cũng là người dùng mà họ đưa những cái idea mà mình chưa nghĩ tới. Như là trước kia thì mình không có mấy khung Polaroid đâu, thì có một anh trong công ty anh dùng app mình, sao ông nói sao không có mấy cái khung này, có thông số lên gì nhìn nó nghệ hơn nè, mà nghệ thiệt, hình xấu quắc mà đưa vô cái khung nhìn cũng ok. Xong rồi mình lắng nghe ý kiến đó mình đưa vào, rồi người yêu của mình cũng feedback, rồi xong không có màu này, không có màu kia, sao chỉnh không có áp dụng công thức cho nhiều hình, thì cái đó mình cũng đang cải tiến dần. Rồi nhiều người dùng người ta nói cần màu này cần màu kia, thì lúc đó mình cũng phải phát triển màu này màu khác, mình dựa theo những ý tưởng của người dùng để mình làm ra. Tại thực ra mình không tới nỗi mình cao siêu tới nỗi mình nghĩ những ý tưởng mà mình chưa từng bao giờ dùng đâu, nhưng mà người dùng là cái người mà người ta dùng app này app kia, nhưng mà người ta gắn bó với app của mình, xong người ta đưa những feedback từ ứng dụng này có cái này, bạn thử coi. Thì lúc đó là mình coi, mình lắng nghe ý kiến người dùng, nó không bao giờ thiệt với mình hết. Tới việc mà mình bán một sản phẩm kỹ thuật số á, thì cái sản phẩm đó mình phải chắc một điều là nó sẽ không có rủi ro gì, nó sẽ không có lỗi. Thì một người dùng mà người ta trả tiền cho một ứng dụng mà người ta xài không được á, thì người ta cũng rất bức xúc nha, cũng bức xúc lắm. Nên là mình phải đảm bảo cái flow mà những cái người dùng trả tiền á, họ xài sẽ không gặp trục trặc gì hết, nó làm cho họ hài lòng. Đó là cái thứ nhất nè. Những tính năng mà cái ứng dụng Binsu của mình á, thì nó đang theo cái mô hình freemium, tức nghĩa là người dùng miễn phí cũng có thể dùng được, nhưng mà những cái tính năng mà cao cấp hơn á thì phải trả subscription. Thì là mình sẽ cung cấp các cái tool xịn hơn, những mã màu ngon hơn, không quảng cáo là cái ưu tiên nè. Mình đó là cái cách mà mình convert người dùng premium sang premium. Hãy làm một cái ứng dụng mà mình xài hàng ngày, mình có nhu cầu xài thì mình mới thích làm được. Nếu như mình tự nhiên mình đi làm một cái dự án liên quan đến tài chính đi, mà mình không bao giờ mình xài á thì mình không được. Mình phải làm một cái project nào đó mà nó giải quyết được cái pain point của mình. Giống như chỉnh ảnh á, mình chỉnh ảnh thì mình làm dự án chỉnh ảnh thì nó hợp lý hơn. Mình làm phải chỉnh chu, thì chỉnh chu thì nó mới được cái việc support từ cộng đồng mới thấy cái tâm huyết mình bỏ ra, mà đó là dẫn đến chìa khóa của việc marketing cộng đồng á. Giờ mình phải tâm huyết nó. Thường có những cái hacker thì người ta sẽ làm một dự án cho đó trong vòng 2 tuần thôi, để người ta đi verify cái từng người dùng, verify sản phẩm, người ta coi là cái sản phẩm này có phù hợp không. Nhưng mà riêng đối với mình á, mình làm một cái sản phẩm đó cũng phải tâm huyết, mình làm một cách nó đàng hoàng tử tế, chứ không phải là làm xong một sản phẩm rồi quăng lên thị trường rồi thu tiền subscription. Mình muốn gì, mình muốn mỗi đồng tiền của user bỏ ra nó phù hợp nhu cầu của người dùng, nó cho người dùng cái giá trị. Dù mình không có thành công trong mảng này lắm, mình chỉ là một indie hacker part time thôi, mình chỉ có 3 tiếng mỗi ngày để mình xây sản phẩm thôi, nhưng mà mình tính là người dùng bỏ ra với cái đồng tiền mà họ cảm thấy hài lòng với cái sản phẩm của họ. Mình thấy nhiều bạn trên mạng, trên social á, chỉnh ảnh xong rồi mình còn bất ngờ nữa mà ứng dụng mình làm được kiểu này hả ta, mình chưa từng dùng ứng dụng mình như thế này, xong mình cảm thấy bất ngờ. Mình đã sáng tạo ứng dụng, các bạn sử dụng ứng dụng mình sáng tạo hơn nữa. Cái niềm vui mà người làm sản phẩm là thấy người dùng sản phẩm của mình xong rồi đã dùng còn feedback lại, xong vui hơn nữa là đi share lại cho các bạn biết là có một ứng dụng như thế này. Mình đang ấp ủ làm một cái community, tức nghĩa một cái kho công thức để người dùng có thể chọn công thức đó giống như cấp cách vậy á, rồi dùng AI cho việc chỉnh sửa hình ảnh, thêm chữ vào cái thứ, rồi có thể nhanh chóng tạo một cái background, một cái thumbnail cho một cái video nào đó. Đó là nhiều thứ mình ấp ủ. Mình nghĩ là mọi mobile developer đều đưa ứng dụng mình ra
toàn cầu, xong rồi ứng dụng được nhiều người xài. Đó là cái ước mơ, cái vision của những anh em mobile developer luôn. Chỉ là hai từ cố gắng thôi, cố gắng đừng có bỏ cuộc.